Bạn đã bao giờ tưởng tượng một nơi ngay trên hành tinh của chúng ta mà cảm giác như hai thế giới khác nhau trong cùng một ngày chưa? Một nơi mà mặt trời đốt cháy mặt đất với sức nóng như hơi thở của rồng, chỉ để màn đêm buông xuống với sự im lặng lạnh lẽo như một ngôi mộ đóng băng. Đây không phải là chuyện viễn tưởng, đây không phải là một cảnh trong phim khoa học viễn tưởng, đây là một nơi có thật. Một vùng đất của những điều nghịch lý, một thế giới của những điều cực đoan thách thức mới kỳ vọng. Đó là một nơi mà bạn có thể bị say nắng vào buổi trưa và bị hạ thân nhiệt sau nửa đêm. Thế giới này là thế giới nào? Một thế giới kiểm tra giới hạn của sự tồn tại. Hãy cùng nhau du hành vào những vùng đất bí ẩn này. Chúng là những sa mạc lớn của thế giới chúng ta. Rộng lớn trong trại dường như không có sự sống. Nhưng đó chỉ là bề mặt. Bên dưới vẻ ngoài khắc nghiệt này là một câu chuyện về sức mạnh đáng kinh ngạc. Một vở kịch sinh tồn hàng ngày mãnh liệt hơn bất kỳ vở kịch sân khấu nào. Hãy quên những gì bạn nghĩ về khí hậu ổn định. Ở đây, sự ổn định là một ảo ảnh. Điều duy nhất không thay đổi là sự thay đổi, một sự dao động dữ dội từ cực đoan này sang cực đoan khác. Vậy, bí mật là gì? Điều kỳ diệu nào đằng sau sự thay đổi nhiệt độ đáng kinh ngạc này? Câu trả lời đơn giản đến bất ngờ, nhưng hiệu quả của nó thì sâu sắc. Tất cả là do những gì còn thiếu. Hai yếu tố chính không có trong bầu khí quyển của sa mạc: hơi nước mây. Hãy nghĩ về mây và độ ấm như một tấm chăn khổng lồ, vô hình bao phủ trái đất. Ban ngày, tấm chăn này phản xạ năng lượng mặt trời trở lại không gian. Nó ngăn mặt đất không bị quá nóng. Nó làm dịu tia nắng gay gắt, hoạt động như một tấm chế nắng tự nhiên. Tuy nhiên, ở sa mạc, tấm chăn này không có. Bầu trời thường là một màu xanh trong veo, không có mây. Không có mây hay hơi ấm, bức xạ mặt trời tấn công mặt đất không ngừng. Năng lượng mặt trời chiếu thẳng vào cát và đá. Bề mặt hấp thu nhiệt với tốc độ đáng kinh ngạc, khiến nhiệt độ tăng vọt, như một chiếc xe tối màu dưới nắng. Nhưng ở quy mô hành tinh, cát trở thành một tấm nướng khổng lồ, làm nóng không khí phía trên đến mức bỏng rát, đôi khi vượt quá 50 Celsius. Một cuộc tấn công trực tiếp không lọc từ ngôi sao của chúng ta. Thiếu tấm chăn là con dao hai lưỡi, nó không giữ nhiệt lại. Khi mặt trời lặn, mọi thứ đảo ngược, mặt đất bắt đầu bức xạ nhiệt trở lại bầu khí quyển. Không có mây hay độ ấm để giữ hơi ấm, nhiệt thoát nhanh vào không gian lạnh. Hiện tượng này không chỉ giới hạn ở một góc nhỏ, kỳ lạ của thế giới. Nó là đặc điểm nổi bật của những sa mạc lớn nhất và nổi tiếng nhất trái đất. Hãy bắt đầu với vua của tất cả, Sahara. Đây là sa mạc nóng lớn nhất thế giới, một đại dương cát và đá trải dài khắp Bắc Phi. Ban ngày, định nghĩa của sự nóng bỏng, nhiệt độ thường xuyên vượt quá 45 độ C. Mặt trời là lực lượng áp bức, cảnh quan dường như rừng vì nóng. Nhưng khi đêm xuống, Sahara biến thành một thế giới lạnh lẽo, xa lạ. Nhiệt độ có thể giảm gần mức đóng băng, một sự thay đổi hơn 40 độ. Đó là một vùng đất thực sự cháy và đóng băng. Tiếp theo, chúng ta đi đến châu Á, sa mạc Gobi. Đây là một loại sa mạc khác, một vùng cao nguyên rộng lớn với đá và sỏi nhiều hơn cát. Gobi là một vùng đất của những thái cực lớn hơn nữa. Vị trí phía bắc và độ cao lớn hơn của nó khiến mùa đông rất khắc nghiệt. Có lẽ ví dụ cực đoan nhất trên hành tinh là sa mạc Atacama ở Nam Mỹ. Đây là sa mạc không cực khô nhất thế giới. Một số trạm thời tiết ở đây chưa bao giờ ghi nhận một giọt mưa nào. Không khí cực kỳ loãng và khô đến mức gần như không giữ được nhiệt. Kết quả là một trong những giai nhiệt độ hàng ngày dữ dội nhất trên trái đất. Tất cả đều chia sẻ một bí mật gây sốc này. Tất cả đều bị chi phối bởi cùng một định luật vật lý. Sự dao động liên tục giữa cái nóng như thiêu đốt và cái lạnh buốt giá này. Giữa cái nóng như thiêu đốt và cái lạnh buốt giá gây ra một cái giá đất cho mọi thứ trong lãnh địa sa mạc. Đối với con người, cuộc sống là một cuộc chiến không ngừng nghỉ chống lại các yếu tố. Cái nóng ban ngày là kẻ giết người. Nó dẫn đến mất nước, nó dẫn đến say nắng, nó dẫn đến kiệt sức. Mỗi hoạt động phải được lên kế hoạch cẩn thận xung quanh giờ cao điểm của mặt trời. Tìm nước không chỉ là một nhiệm vụ hàng ngày, đó là trọng tâm của sự tồn tại. Mặt trời không phải là người bạn sự sống thân thiện ở đây. Nó là một kẻ thù phải được tôn trọng và tránh xa. Chính không khí bạn hít thở cũng có thể cảm thấy như đang hút hết hơi ấm ra khỏi cơ thể bạn. Thực vật, hoặc những gì còn sót lại, phải đối mặt với một thách thức khắc nghiệt không kém. Thực vật cần nước để tồn tại, nhưng sa mạc gần như không có. Ánh nắng gay gắt làm cháy lá của chúng, và không khí khô hút ấm từ thân cây. Động vật cũng không thoát khỏi cuộc tấn công khí hậu này. Cái nóng ban ngày buộc hầu hết các loài động vật phải ẩn náu. Hoạt động dưới ánh nắng mặt trời giữa trưa là mạo hiểm cái chết. Sa mạc là một cảnh quan không có vùng trung gian thoải mái. Đó là một thế giới căng thẳng liên tục, đe dọa tính mạng đối với mọi sinh vật sống. Đối mặt với một môi trường khắc nghiệt như vậy,
Sự sống không chỉ bỏ cuộc, nó trở nên sáng tạo, nó trở thành một kỹ sư, một bậc thầy về đổi mới. Hãy lấy ví dụ người Bedouin ở sa mạc, Sahara và Ả Rập. Trang phục truyền thống của họ là một kiệt tác thiên tài. Họ mặc những chiếc áo choàng rộng rãi, thường có màu tối. Điều này có vẻ phần trực giác phải không? Tại sao lại mặc màu đen ở sa mạc? Nhưng kiểu dáng rộng rãi cho phép không khí lưu thông, tạo ra dòng đời lưu làm mát cơ thể. Màu tối hấp thu nhiệt mặt trời ở lớp vải bên ngoài, cách xa ra, trong khi các lớp bên dưới vẫn mát hơn. Đó là một hệ thống điều hòa không khí cá nhân. Cáo Fennec, một cư dân nhỏ bé của Sahara, có đôi tai khổng lồ. Chúng không chỉ để nghe, đôi tai chứa đầy mạch máu và hoạt động như bộ tần nhiệt cá nhân, cho phép cáo tận nhiệt thừa và giữ mát. Rồi có lạc đà, biểu tượng không thể tranh cãi của sa mạc. Lạc đà là một phép màu thích nghi, biết đi, biết thở. Bướu của nó không chứa nước, nó chứa mồ, có thể được chuyển hóa thành năng lượng và nước khi thức ăn khan hiếm. Ngoài kịch tính hàng ngày của sự thay đổi nhiệt độ, sa mạc còn chứa đựng những bí mật kỳ lạ hơn. Ví dụ, bạn đã bao giờ nghe nói về những con cát hát hay những con cát kêu ầm ĩ chưa? Ở một số sa mạc nhất định, cát có thể tạo ra một âm thanh ngân nga, lớn, sâu. Đó là một tiếng ồn kỳ lạ, du dương có thể kéo dài vài phút và có thể nghe thấy từ cách xa hàng cây số. Các nhà khoa học tin rằng nó được gây ra bởi ma sát khi một khối cát lớn trượt xuống mặt con với những hạt có kích thước và lớp phủ cụ thể tạo ra một tần số cụ thể. Vậy là chúng ta rút ra được gì từ cuộc hành trình vào vùng đất lửa và băng này? Chúng ta thấy một thế giới đầy định nghĩa về sự sống sót đến giới hạn, một nơi mà các quy tắc về sự thoải mái và ổn định được viết lại hoàn toàn sau mỗi 12 giờ. Sa mạc không chỉ là một địa điểm địa lý, nó là một cái lò luyện. Nó là một lò nung rèn sự sống thành những hình thái mạnh mẽ nhất, kiên cường nhất và sáng tạo nhất. Những thách thức là vô cùng lớn, cái nóng như thiêu đốt, cái lạnh thấu xương, cơn khát tuyệt vọng. Tuy nhiên, bất chấp mọi khó khăn, sự sống vẫn tồn tại. Nó không chỉ sống sót, nó phát triển rực rỡ một cách ngoạn mục. Những sự thích nghi mà chúng ta đã chứng kiến không chỉ là những điều kỳ lạ về sinh học, chúng là những bài học sâu sắc về sự khéo léo, áo choàng của người Bedouin, đôi tai của cáo Fennec, toàn bộ cơ thể của lạc đà. Đây không phải là những sự ngẫu nhiên, chúng là kết quả của hàng triệu năm giải quyết vấn đề. Chúng dạy chúng ta rằng đối với mọi điều kiện khắc nghiệt, luôn có một giải pháp tiềm năng, thường là một giải pháp thanh lịch và đáng ngạc nhiên. Đó là một minh chứng cho sức mạnh của sự tiến hóa và sự sáng tạo của văn hóa. Sự sống không phải là một nạn nhân thụ động của môi trường, nó là một người tham gia tích cực, liên tục đàm phán, đổi mới và bể cộng các quy tắc theo ý muốn của mình. Đừng như một minh chứng vượt thời gian cho tinh thần bất khuất, vĩ đại của sự sống.